Tàu ngầm Mỹ đâm phải vật lạ trên Biển Đông, nhiều thủy thủ bị thương. CIA thành lập đơn vị chuyên đối phó với Trung Quốc. Công ty Mỹ phát hiện hàng loạt tàu tên lửa tàng hình nguy hiểm của Trung Quốc. Rộ tin Mỹ bí mật huấn luyện cho binh sĩ Đài Loan. Mưa lớn, sạt lở ở tỉnh Sơn Tây khiến cho 4 cảnh sát thiệt mạng, kinh tế bị đe dọa. Một trụ cầu bị nước lũ cuốn trôi, hàng loạt tiếng tàu hỏa gián đoạn ở Trung Quốc. Tàu hỏa chệch khỏi đường ray do động đất ở Tokyo. Lũ cuốn khiến 4 người tử nạn ở bang Alabama, Mỹ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. CNN dẫn nguồn hai quan chức quốc phòng mới đây cho biết một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của hai quân Mỹ đã va chạm vật thể chưa xác định ở Biển Đông vào thứ Bảy tuần trước, ngày 2 tháng 10. Khoảng 15 thủy thủ trên tàu ngầm USS Connecticut bị thương nhẹ, 2 người bị thương mức độ trung bình, nhưng may mắn không gặp nguy hiểm đến tính mạng. Hiện chưa rõ tàu ngầm lớp Seawolf đã va trúng vật thể gì dưới biển. Con tàu đang tự chạy về căn cứ trên đảo Guam để kiểm tra. Thông báo của hạm đội Thái Bình Dương cho hay, tàu ngầm hiện có tình trạng an toàn và ổn định, lò phản ứng hạt nhân và không gian bên trong không bị ảnh hưởng, vẫn có thể vận hành như bình thường. Sự cố này sẽ được điều tra. Vụ việc xảy ra giữa lúc Mỹ-Trung đối đầu căng thẳng do Bắc Kinh tăng cường sức ép với Đài Loan. Hôm 2 tháng 10 khi tàu ngầm Mỹ gặp sự cố, cũng là lúc Trung Quốc điều 39 chiến cơ áp sát vùng ADIZ của Đài Loan và 2 hôm sau lập kỷ lục mới với 56 máy bay. Song song đó, để cảnh báo Trung Quốc, vào cuối tuần trước, Mỹ đã gửi tàu sân bay cùng tham gia tập trận với tàu sân bay HMS Queen Elizabeth và hàng chục tàu chiến khác của Nhật Bản, Úc, Canada và Hà Lan. Trong khi đó, tàu ngầm Connecticut thường xuyên thực hiện nhiệm vụ ở vùng nước quanh Biển Đông. USS Connecticut là một trong 3 tàu ngầm lớp Seawolf mà Hải quân Mỹ mô tả là cực kỳ im lặng, nhanh nhẹn và có đầy đủ vũ trang và trang bị cảm biến tiên tiến. Các tàu này chứa 8 ống phóng ngư lôi và 50 loại vũ khí. Sự cố tàu ngầm được biết đến gần đây nhất của Mỹ là vào năm 2005, khi chiếc USS San Francisco đâm vào một dãy núi ngầm khiến một thủy thủ thiệt mạng. Cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA hôm thứ Năm vừa thông báo vừa thành lập một nhóm chuyên trách ứng phó với Trung Quốc và những mối đe dọa an ninh từ Bắc Kinh. CIA đánh giá đó là hiểm họa khó lường nhất mà Mỹ phải đối mặt. Thông báo của cơ quan tình báo Mỹ cho biết, Trung tâm Sứ mệnh Trung Quốc SMC được thành lập để ứng phó với những thách thức toàn cầu đặt ra bởi Trung Quốc, vốn được xử lý bởi hàng loạt bộ phận khác nhau của CIA. Giám đốc CIA William Burns nhấn mạnh mối đe dọa đến từ chính phủ chứ không phải người dân Trung Quốc. CMC sẽ củng cố các nhiệm vụ của chúng tôi nhằm ứng phó với mối đe dọa địa chính trị nghiêm trọng nhất thế kỷ 21. Đó là sự đối nghịch gia tăng của chính phủ Trung Quốc, ông Burns nói. Ngoài ra, ông cho biết CIA vẫn tập trung xử lý những hành động hung hăng của Nga, Triều Tiên và Iran. Thiết kế tàu chiến đang ngày càng chú trọng đến khả năng che giấu tín hiệu radar. Góc nhọn làm lệch hướng sóng radar và lớp phủ hấp thụ năng lượng radar là những yếu tố không thể thiếu trong những thiết kế tàu chiến trong khoảng 20 năm gần đây. Và một ví dụ đáng kể nhất là tàu tên lửa Type 022 của Hải quân Trung Quốc. Chúng có các đường tạo hình góc và có độ nghiêng nhằm làm lệch hướng sóng radar của đối phương, tương tự như tiêm kích tàng hình. Tuy nhiên, khi nhìn từ không gian, thông qua vệ tinh trang bị radar, các tàu Trung Quốc đã hiện nguyên hình cực kỳ rõ ràng. Thiết kế độc đáo của Type 022 khiến cho chúng càng dễ bị phát hiện hơn. Gần đây, ảnh vệ tinh của công ty Mỹ Capella Space đã phát hiện nhóm tàu Type 022 của Trung Quốc neo đậu ở nhiều căn cứ hải quân. Tàu tên lửa Type 022 được biên chế khoảng năm 2004. Từ đó, một lượng lớn chiến hạm này được bổ sung liên tục. Ước tính hiện có khoảng từ 40 đến 80 chiếc. Khác với những tàu chiến lớn hơn của Hải quân Trung Quốc, tàu 022 thường tác chiến theo nhóm chuyên biệt, mỗi nhóm gồm 8 chiếc, mang theo tới 64 tên lửa diệt hạm E-Jet-83. Loại tên lửa này được cho là gần như sánh với tên lửa Harpoon của Hải quân Mỹ, có tầm bắn hiệu quả khoảng 100 hải lý. Nếu xảy ra giao tranh, ví dụ như Trung Quốc tấn công Đài Loan, các tàu 022 sẽ tận dụng khả năng tàng hình của chúng để áp sát đối phương và phóng tên lửa hủy diệt. Tàu 022 có vận tốc tối đa là 70 km/h và được xem là một trong những tàu tên lửa tấn công nhanh tàng hình thế hệ mới của Hải quân Trung Quốc. Hồi tháng 4, tờ Philippine Daily Inquirer
dẫn một báo cáo từ chính phủ Philippines cho hay một tàu tuần tra nước này ngày 29 tháng 3 đã phát hiện 3 tàu tên lửa Type 22, cùng một tàu tiếp tế neo đậu bên trong đá vành khăn, thực thể nằm trong quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng phi pháp. Theo Reuters, dẫn hai nguồn thạo tin cho biết vào hôm thứ Năm, một lực lượng đặc nhiệm của Mỹ đã bí mật đến căn cứ quân sự tạm thời ở Đài Loan để huấn luyện cho binh sĩ hòn đảo. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Sherpo từ chối bình luận về việc này. Ông nói, tôi không có bình luận nào về các chiến dịch cụ thể hay việc huấn luyện, nhưng tôi muốn nhấn mạnh sự ủng hộ của Mỹ đối với Đài Loan được điều chỉnh dựa trên mối đe dọa hiện giờ của Trung Quốc. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cũng không bình luận cho biết tất cả các hoạt động trao đổi quân sự được tiến hành theo kế hoạch hàng năm. Bonnie Glasser, giám đốc chương trình châu Á tại quỹ German Marshall, cho rằng nhiều nguồn tin rò rỉ đã nhắc tới việc Mỹ huấn luyện quân sự cho Đài Loan và Trung Quốc cũng đã biết chuyện này. Dù vậy, Washington tránh công khai hành động vì sẽ khiến Bắc Kinh có cớ để tăng cường sức ép với Đài Loan, theo bà Glasser nhận định. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Tom Tillis thuộc Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện cho biết ông không biết về hoạt động huấn luyện của Mỹ ở Đài Loan và chỉ đọc được tin tức trên báo chí. Nhưng thượng nghị sĩ nói thêm, trên thực tế tôi sẽ vui hơn nếu có hàng trăm binh sĩ Mỹ đóng ở Đài Loan. Chính phủ Nhật Bản hôm 7 tháng 10 cho biết sẽ giám sát chặt chẽ tình hình ở eo biển Đài Loan, lo ngại cán cân quân sự ngày càng nghiêng về Trung Quốc. Chánh văn phòng nội các Matsuno Hirokazu phát biểu, do Đài Bắc và Bắc Kinh có liên hệ gần gũi về kinh tế, nên họ hướng tới đối thoại trực tiếp và xử lý những khác biệt một cách hòa bình. Phát biểu của ông Hirokazu là sự phản ứng với tuyên bố của lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính. Hôm 6 tháng 10, ông Khâu nói Trung Quốc sẽ đủ sức tổng tiến công xâm lược Đài Loan vào năm 2025. Từ đầu tháng này, khoảng 150 máy bay chiến đấu của Trung Quốc đã xâm phạm vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, dấy lên lo ngại trên trường quốc tế về căng thẳng leo thang ở eo biển. Sơn Tây là tỉnh đi đầu trong ngành sản xuất than của Trung Quốc, nhưng gần đây gánh chịu mưa lớn nặng nề. Tỉnh đã phải ban hành ứng phó thiên tai khẩn cấp mức độ 3 sau nhiều ngày mưa lớn liên tục gây lũ lụt và sạt lở. Hiện có 4 người thiệt mạng, nhiều người khác bị thương, một số điểm du lịch và hầm mỏ khai thác than cũng phải tạm dừng hoạt động. Chính quyền địa phương cho biết 5 người bị chôn vùi do sạt lở ở huyện Phủ Tiên, thành phố Lâm Phần vào hôm thứ Ba 5 tháng 10. 4 người trong số đó thiệt mạng, người thứ 5 bị thương. Các nạn nhân là cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ. Mưa lớn còn gây lũ quét ở nhiều khu vực thành phố Thái Nguyên, thủ phủ tỉnh Sơn Tây hôm 5 tháng 10. Tại nơi ngập nghiêm trọng nhất, nước dâng cao tới 1 mét, ảnh hưởng tới 200 hộ gia đình trong 3 tòa nhà chung cư. Dù đang trong tuần lễ vàng bùng nổ du lịch, nhưng hàng loạt điểm vui chơi giải trí ở 3 tỉnh Sơn Tây, Thiểm Tây và Cam Túc đều phải đóng cửa do thời tiết khắc nghiệt. Ở Sơn Tây, 74 điểm du lịch bao gồm thành phố cổ, Bình Giao đã ngừng hoạt động do cảnh báo lũ khẩn cấp được ban hành vào hôm thứ Hai. Sơn Tây còn đóng cửa 126 hầm mỏ và 7 nhà máy hóa chất. Đáng chú ý, việc đóng cửa 27 mỏ than gây lo ngại vì có thể làm trầm trọng hơn nguồn cung cho sản xuất nhiệt điện giữa bối cảnh khủng hoảng thiếu điện bao trùm khắp Trung Quốc. Mặt khác, đoạn đường Linh Thạch trên cao tốc nối giữa Bắc Kinh với Côn Minh đã xảy ra tới 9 vụ sạt lở làm gián đoạn giao thông nghiêm trọng. Các nhà khí tượng đo được lượng mưa ở Sơn Tây vào cuối tháng 9 cao hơn 431% so với cùng kỳ năm ngoái, khiến cho kết cấu mặt đất bị ảnh hưởng và làm tăng nguy cơ xảy ra thảm họa. Một trụ cầu bị dòng lũ cuốn trôi vào hôm thứ Tư do mưa lớn liên tục ở tỉnh Sơn Tây, ảnh hưởng đến giao thông đường sắt. Cây cầu nối giữa huyện Kỳ và thành phố Đông Hoảng. Các công nhân đã phát hiện sớm mối đe dọa và dừng kịp thời các đoàn tàu đang chạy tới. Hơn 800 nhân viên cứu hộ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, dùng các loại máy móc hạng nặng để sửa chữa và đảm bảo an toàn cho kết cấu công trình. 9 tuyến tàu bị hủy và 3 tuyến khác bị hoãn sau khi trụ cầu sụp đổ. Tuyến đường sắt giữa hai thành phố Thái Nguyên và Đại Đồng nói chung là bị gián đoạn. Trong khi việc sửa chữa khẩn cấp đang tiến hành, Tập đoàn Đường sắt Thái Nguyên Trung Quốc đang hoàn tiền và hỗ trợ thay đổi vé tàu cho hành khách. Một đoàn tàu không ngừng bị chệch khỏi đường ray và một đường ống nước bị vỡ do động đất mạnh làm rung chuyển thủ đô Tokyo, Nhật Bản vào đêm qua, 7 tháng 10. Truyền thông địa phương ghi lại hình ảnh đoàn tàu Nippori Toneri đã bị trật nhẹ khỏi đường ray sau khi dừng khẩn cấp ở miền Bắc Tokyo. Cả tuyến tàu bị đình chỉ từ sáng nay 8 tháng 10. Động đất xảy ra lúc 10 giờ 41 phút tối ở phía đông Tokyo. Cơ quan khí tượng Nhật Bản ban đầu báo cáo động đất mạnh 6,1 độ, nhưng sau đó chỉnh sửa lại là 5,9 độ. Nhiều cư dân bị thương, chủ yếu là do bị ngã hay bị đồ đạc rơi trúng, hầu hết là bị thương nhẹ.
Ít nhất 4 người tử nạn khi mưa lớn gây ngập úng và lũ quét ở một số khu vực bang Alabama, Mỹ vào hôm 6 tháng 10. Dòng lũ càng quét nhà cửa, làm ngập đường xá và khiến hàng chục người dân bị mắc kẹt. Theo cảnh sát hạt Marshall cho biết, hôm 7 tháng 10, lũ quét đã khiến cho một em bé 4 tuổi người Ả Rập thiệt mạng, 3 người khác tử vong do 2 ô tô bị cuốn khỏi lòng đường và đập mạnh vào rãnh nước ở các hạt Marshall và Hoover. Khoảng 20 người được giải cứu khỏi các phương tiện và hơn 80 người được cứu khỏi những ngôi nhà ngập nước. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ ban hành tình trạng lũ khẩn cấp ở các hạt Shelby và Jefferson của bang Alabama vào hôm 6 tháng 10, khi ghi nhận lượng mưa lên tới 13 đến 25 cm trong ngày. Thành phố Birmingham ghi nhận lượng mưa 8,5 cm trong vài ngày đầu tháng 10, gấp đôi so với lượng mưa thông thường trong cả tháng. Lính cứu hỏa đang chiến đấu ác liệt với lửa cháy rừng ở tỉnh Cordoba, miền trung Argentina hôm 6 tháng 10. Ít nhất 3 người đã tử vong trong trận hỏa hoạn bùng lên vào cuối tuần. Theo truyền thông địa phương, gió thổi mạnh khiến ngọn lửa lan rất nhanh và khó kiểm soát. Đến hết ngày 6 tháng 10, lửa đã càn quét hơn 30.000 hectare đất rừng. Vụ cháy khiến cho các hộ chăn nuôi gia súc bị lỗ nặng, nhiều con vật đã chết cháy trong ngọn lửa. Giới chức được dự báo, cháy rừng sẽ tiếp tục bùng phát vào tuần này, có nguy cơ trở thành đợt hỏa hoạn lớn nhất tỉnh Cordoba từ đầu năm đến nay. Dù vậy, hy vọng trời sẽ mưa vào cuối tuần này và giúp giảm bớt tốc độ lây lan của đám cháy. Cordoba không phải là vùng duy nhất của Argentina bị cháy rừng đe dọa. Dịch vụ quản lý cháy rừng quốc gia còn báo cáo thêm 2 trận lửa khác ở tỉnh La Rioja và tỉnh Entre Rios. Đoạn phim được ghi lại từ camera của cảnh sát Mỹ vừa được công bố cho thấy khoảnh khắc một viên cảnh sát cứu mạng đồng nghiệp khỏi lưỡi hái tử thần khi một ô tô mất lái đâm vào phương tiện đang dừng đỗ của họ vào hôm 3 tháng 10. Cụ thể, nữ sĩ quan Jessica McGraw và đồng nghiệp Matthew Stewart thuộc cảnh sát thành phố Gate, bang Virginia đang kiểm tra hiện trường tai nạn mô tô thì một ô tô mất lái lao nhanh về phía họ. Chỉ vài giây trước khi chiếc ô tô xoay nửa vòng và đâm vào xe cảnh sát, anh Stewart đã phản ứng sức thần, kéo nữ đồng nghiệp vào lề đường, nhờ đó thoát nạn trong đường tơ kẻ tóc. Nam cảnh sát cho biết chân mình đã bị tê cứng nhưng không ai bị thương nghiêm trọng. Nhóm điều tra nhân quyền thuộc Liên Hợp Quốc nêu báo cáo rằng Triều Tiên đang đối mặt nguy cơ nạn đói nghiêm trọng nhất do biện pháp chống Covid-19 hà khắc và các lệnh trừng phạt quốc tế đối với chương trình phát triển tên lửa hạt nhân. Thomas Ocha Quintana, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về nhân quyền ở Triều Tiên, lên tiếng kêu gọi các lệnh trừng phạt do Hội đồng Bảo an áp đặt lên Triều Tiên nên được xem xét giảm nhẹ khi cần thiết để tạo điều kiện cho hoạt động hỗ trợ nhân đạo, đảm bảo quyền sống cơ bản cho thường dân Triều Tiên. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un hồi tháng 6 cũng đã tuyên bố tình trạng lương thực rất căng thẳng vì nhiều thiên tai diễn ra vào năm ngoái. Ông Kim cũng thừa nhận người dân đã hy sinh quyền lợi trong đại dịch. Dù vậy, hồi tháng 4, quan chức Triều Tiên gọi báo cáo của Liên Hợp Quốc về tình trạng trẻ em đói ăn, suy dinh dưỡng là một lời nói dối trắng trợn. Triều Tiên hiện không báo cáo bất kỳ ca nhiễm Covid-19 nào và luôn kiểm soát gắt gao, bao gồm đóng cửa biên giới cũng như hạn chế di chuyển nội địa. Hầu hết người dân Triều Tiên sống gần biên giới, phụ thuộc vào hoạt động giao thương với nước láng giềng Trung Quốc, đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng của lệnh đóng cửa. Ông Quintana cho biết, người dân đang gặp thử thách lớn để có được thực phẩm hàng ngày. Một số trẻ em và người già đang có nguy cơ chết đói. Triều Tiên không nên phải lựa chọn giữa nỗi sợ chết đói và nỗi sợ Covid. Công tố viên Áo đang xem xét nhiều văn phòng của quan chức đảng bảo thủ nhân dân Áo của Thủ tướng Sebastian Kurz vào hôm 7 tháng 10. Nhiều đồng minh thân cận của ông cũng bị khám xét văn phòng. Theo truyền thông Áo nhận định là để điều tra hối lộ liên quan các khoản tiền lớn của chính phủ trả cho quảng cáo của một tòa soạn. Cuộc điều tra tạo nên cơn đau đầu mới nhất cho Thủ tướng Kurz và người bị điều tra hồi tháng 5 do nghi ngờ khai man trước Quốc hội. Một ủy ban của Bộ Tài chính cũng bị khám xét. Trước đó, Đảng Nhân dân OVP cho rằng các công tố viên chống tham nhũng đang có nhiều định kiến bất lợi đối với đảng và ông Kurz. Các công tố viên và tòa án đã phủ nhận các cáo buộc này. Một người phát ngôn của Thủ tướng nói rằng bàn làm việc và tư gia của một phát ngôn viên, một trưởng nhóm quan hệ công chúng và một đồng minh cao cấp với ông Kurz cũng đã bị khám xét nhưng không tiết lộ lý do cụ thể. Truyền thông Áo cho biết các công tố viên đang nghi ngờ xảy ra hành vi hối lộ liên quan việc chính phủ chi trả một tờ báo để đổi lấy những tin tức về khảo sát tín nhiệm có lợi. Nhật báo lá cải Outreach phủ nhận đã nhận tiền của chính phủ để đăng tải các cuộc thăm dò dư luận. Tòa soạn còn nói các công tố viên đang điều tra dựa trên một số hiểu lầm tai hại. Khoản ngân sách lớn từ nhiều cơ quan chính phủ Áo đổ vào quảng cáo báo chí từ lâu được xác minh là có nguy cơ tạo sức ảnh hưởng quá mức đối với truyền thông. Từ lâu được xác định là có nguy cơ tạo sức ảnh hưởng quá mức đối với truyền thông.
Camera điều khiển từ xa hôm 4 tháng 10 đã ghi lại đường ống dẫn dầu bị rò rỉ nhiều phần ở ngoài khơi bang California. Vài ngày trước đó, đường ống bị vỡ khiến khoảng 3.000 thùng dầu thô tràn ra Thái Bình Dương, khiến chim chóc và cá chết hàng loạt. Trong video quay ngày 4 tháng 10, các điểm nứt vỡ dường như đã ngừng chảy dầu. Vụ tràn dầu vào cuối tuần làm ô nhiễm đại dương, buộc giới chức đóng cửa nhiều bãi biển ở quận Cam, phía nam thành phố Los Angeles. Các nghị sĩ dân chủ từ California đã kêu gọi điều tra vì sao phải tốn nhiều tiếng đồng hồ. Công ty vận hành đường ống dầu mới báo cáo sự cố lên chính quyền liên bang. Và tại sao phải tốn thêm nhiều giờ nữa, công chúng mới được thông báo về mối đe dọa tràn dầu. Nguyên nhân của sự cố đang được điều tra. Lực lượng biên phòng Maroc hôm 7 tháng 10 đã ngăn chặn hàng trăm người di cư châu Phi cố gắng vượt biên sang thành phố tự trị Ceuta của Tây Ban Nha. Theo đài Faro TV của Tây Ban Nha, ít nhất 200 người di cư đã áp sát hàng rào biên giới sau khi tiếp cận thành phố bằng đường biển. Tây Ban Nha cũng đã triển khai thêm lực lượng biên phòng tuần tra quanh hàng rào phân định lãnh thổ hai nước. Hồi tháng 5, Tây Ban Nha và Maroc xảy ra căng thẳng ngoại giao. Thời điểm đó, khoảng 8.000 người di cư đã bơi tới Ceuta và trèo lên hàng rào biên giới, trong khi giới chức Maroc dường như đã buông lỏng kiểm soát trong vài ngày. Đây là động thái đáp trả quyết định của Madrid về cho phép lãnh đạo mặt trận Polisario điều trị COVID-19 ở Tây Ban Nha. Theo Reuters ghi nhận hôm 7 tháng 10, nhiều người Venezuela đã tìm nhiều cách đi đường mòn để tránh trạm kiểm soát biên giới với Colombia, dù cửa khẩu hai nước đã được thông quan đầu tuần này. Nhiều người Venezuela dù tay xách nách mang hàng hóa nặng nề, nhưng vẫn chọn di chuyển theo lối mòn ở địa hình hiểm trở. Được biết, sau gần 3 năm đóng cửa biên giới, chính quyền Venezuela và Colombia hôm 5 tháng 10 đã tuyên bố tái mở cửa, nhưng nhiều báo cáo cho biết một vài cá nhân bị từ chối nhập cảnh. Trước đó, Venezuela đóng biên vào tháng 2 năm 2019 do phe đối lập muốn nhận viện trợ nhân đạo từ Colombia bằng đường bộ, đi ngược với chủ trương của Tổng thống Nicolás Maduro. Trong khi đó, chính phủ Colombia vốn không công nhận ông Maduro là lãnh đạo hợp pháp của Venezuela, đã đóng biên vào tháng 3 năm 2020. Trong khi đó, chính phủ Colombia vốn không công nhận ông Maduro là lãnh đạo hợp pháp của Venezuela, đã đóng biên vào tháng 3 năm 2020 với lý do phòng chống dịch COVID-19. Colombia đảo ngược quyết định này vào tháng 6 năm 2021. Dù vậy, Venezuela đến gần nơi đây mới mở cửa biên giới trở lại. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.